chào anh em. Hôm nay lại là chủ đề về kích điện. Và kích điện gì thì nó là kích điện tử dòng IGBT. Đấy, cái chủ đề này thì là rất là nhức nhối nhá anh em nhé. Thì đã bao giờ anh em đặt ra cái câu hỏi là tại sao mà cùng một cái kích, cùng một cái bo mà anh em mua sẵn của người ta về thì nó lại đánh được auto đổ dòng, hoặc là nó đánh chết cá rồi là nó chạy thế nọ thế kia, mà anh em lại mua về ráp. Hai thằng thợ, một thằng thì mua về ráp nó bán cho anh em thì nó chạy, mà còn một thằng thì anh em tự mua về ráp mà nó lại không chạy, rồi nó chết đủ kiểu nọ kia, rồi nó cũng không auto nguồn, không auto dòng. Đấy thì để mình xả cái điện này đã, không quên đi tí nữa giật cho nhức người này. Nhớ xả hết điện tụ đấy nhá, bởi vì hàng kích điện tử con nào nó cũng giật vậy. Đấy thì hôm nay chủ đề mình chia sẻ với anh em. Tại sao và câu hỏi tại sao rất là nhiều. Đấy, mình được biết có những cái bạn nhắn tin cho mình là em mua ở đây nhưng mà nó không hỗ trợ em, nó không nhắn tin, có khi mấy ngày nó mới trả lời. Ok, đúng rồi, làm gì nó hỗ trợ các bạn. Nó còn cái nghề kiếm cơm nó dạy các bạn thì hết à, nó dạy bí quyết các bạn thì hết à, nó chỉ cùng lắm thì nó chỉ các bạn là con trở này nắp chỗ này hoặc chỗ kia thôi. Còn các bạn nắp sao thì kệ các bạn. Các bạn không nắp sai thì nó cũng chả để ý các bạn làm gì. Bây giờ các bạn làm, các bạn chán, các bạn lại bảo anh ơi thôi bán đi em cái khác, anh cắt ráp xong đi chứ em con này em không thể làm được nữa. Đó là cái nguyên nhân. Bởi vì cái nghề kiếm cơm nó xác định không bao giờ nó dạy các bạn. Còn mình đây là mình ngồi chia sẻ thật lòng, anh em nào muốn nghe nghe, không muốn nghe đi ra ngoài. Đấy, khỏi cần phải nói nhiều, mình không yêu cầu là anh em phải ngồi lại nghe. Còn ai muốn nghe thì anh em vào đây anh em nghe cùng. Đó, thì cái nguyên tắc ráp kích IGBT thì nó làm sao? Nó khác hoàn toàn với lại DB3. Có thể anh em ráp DB3 chạy ok, nhưng mà anh em R và IGBT không bao giờ các anh em chưa học làm được. Thì để mà làm được làm sao, những anh em đã biết làm rồi hoặc là đã hiểu những cái thông số về linh kiện thì anh em không cần. Còn mình sẽ chia sẻ một cái mẹo nhỏ cho anh em. Trước khi anh em bắt tay vào ráp bất kể một cái hàng điện tử gì đó thì anh em phải lên Google, anh em search. Giả dụ như kiểu là ở đây con chở này công suất bao nhiêu k, con kia này bao nhiêu ôm, thì k với ôm nó khác nhau ở chỗ nào, nếu như mà ráp sai k có được không, và ráp sai ôm thì có được không. Thì một cái mẹo nhỏ để mình nhắc cho anh em trước khi anh em search, thì một ôm cũng không được sai, tùy vào linh kiện anh em ráp. Còn k thì anh em có thể sai số được, nhưng đã là ôm anh em không thể nắp con k sang con ôm được. Cái đó là cái nguyên tắc. Và thứ hai nữa là những cái tụ này nó có cái chức năng gì, hoặc những con IGBT đây thì nó có chức năng gì đó. Rồi cái bo IGBT nữa, và đến cách đo chân các cái linh kiện để phòng khi anh em làm nó có chết thì anh em còn biết nối mà anh em đo, đỡ bị mất tiền ngu và đỡ bị mất tiền oan, đỡ chán. Đó là cái nguyên tắc. Những ai chưa học mà bắt tay vào làm luôn 100% là phải bỏ học phí. Mà học phí có thể là nhiều hoặc ít tùy độ máu của anh em. Đó, đấy là cái rõ ràng. Còn cái nguyên tắc thứ hai cơ bản mà cần phải nhớ, mình phải chỉ dạy xong từng cái đoạn một thì bắt đầu mình mới đi vào cái hướng dẫn anh em là nắp ráp một con nó làm sao. Anh em nào mà thấu hiểu nhanh thì có khi bây giờ đang đắp chăn ngủ rồi, bởi vì là bây giờ nhiều anh em nó thấu hiểu nó kinh khủng lắm, bộ lão nó nhảy nhanh lắm. Đấy, nhưng mà nhiều bạn là muốn xem từ đầu đến cuối thì mình sẽ dạy cho các bạn từ đầu đến cuối, không bao giờ các bạn sợ thiệt. Trước khi các bạn ráp xong một cái nguyên tắc của các bạn là những cái này. Hai con chiết áp này anh em phải để xa ra, đừng bao giờ để nó chập chạm vào nhau để anh em ấy một phát đánh thẳng chết con IGBT này luôn, chết bo lái này luôn, chứ không cần phải nhiều. Đó, thứ hai nữa là anh em trước khi mà làm xong anh em mà kéo tải thì anh em chỉ lắp bóng 200W cho mình thôi, chứ đừng có lắp đến 500 hay 1000W, không may anh em để dâng cao cái là nó kéo cũng chết bo này.
Đấy là cái nguyên tắc rất quan trọng để em nhớ. Và thứ hai, nếu như mà anh em bóp cái, khi anh em ráp xong mà anh em bóp cái này mà nghe cái tiếng nó nì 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 nì, nó không có tiếng kêu tạch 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 tạch, thì có nghĩa lúc đấy cái nguồn của anh em ráp nó đang bị chập. Anh em dừng lại ngay cái việc chập bình và bóp cò, anh em phải kiểm tra, bắt đầu nhìn xem cái nguồn của mình đo ở hai chân cao áp, thì hai chân cao áp nó là đo ở đâu, thì nó đo ở đây này anh em này, để mình sẽ chỉ chi tiết cho anh em. Tùy cái hai chân của nó ra, bắt đầu nó là ba chân của khi anh em cuốn thì nó sơ cấp nó có ba đầu ra, thì ba đầu ra của nó sẽ là ở đây, một đầu thì là ra âm, còn hai đầu thì là ra sò nuôi sò đó, thì nó rõ ràng là sơ cấp rồi. Thế vậy thì cứ hai chân cao áp để các bạn đo thì nó đâu, đây nó sẽ là thứ cấp, đường ra 2 giây của thứ cấp. Đấy thì các bạn đo nó mà ra tầm 300V cho đến 450V tùy theo các bạn cuốn, hoặc là 150V, nói chung là có điện ra trên 100V tùy theo các bạn cuốn, vòng cuốn, số vòng cuốn, thì là nguồn đã ok, không chập không gì cả. Và các bạn thấy nó còn kêu tí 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 lại để nó tiếng của nó rít tiếng, thì các bạn phải kiểm tra đến cái bo dao động. Đấy, bo dao động thì nó cũng giống như dòng DV3 thôi, nhưng mà ở dòng IGBT thì cái bo dao động của nó sẽ khác. Các bạn không cần phải ráp đủ linh kiện, giả dụ như những con C100 hay là những con ốp tô quang, các bạn bỏ hết cho mình. Nếu như các bạn không bỏ hết ở trong dòng IGBT, các bạn đánh nó sẽ khác hoàn toàn, bởi vì những con đấy nếu đánh ngọt thì các bạn nắp vào, còn nếu như mà không đánh ngọt, không có đánh nước ngọt mà các bạn muốn đánh auto mặn nợ ngọt, thì các bạn tháo hoàn toàn ra, vì cái đấy là đánh ngọt trong. Nếu các bạn không tháo, nó sẽ một là đánh auto nó sẽ không hiệu quả, và thứ hai nữa là nó sẽ chết kích. Đó là cái điều tất nhiên, mà cái đấy thì không ai dạy các bạn đâu. Nói thẳng với các bạn một câu như vậy, nó là nghề kiếm cơm, mà nghề tổ nó bố nó cũng chả dạy, chứ đừng có nói là các bạn là cái gì mà nó dạy mình thôi. Nhưng mình nói thật, còn ai muốn nghe nghe, không nghe thì mình cũng vẫn làm mời đi, chứ mình không không phải là bắt các bạn ngồi đây để nghe và nói làm sao. Đó thì trên cái bo này đây, các bạn thấy mình đánh là auto mặn nợ ngọt, cho nên là mình đã bỏ bỏ con CR100 này, và đấy, các bạn nhìn rõ đây, mình đã bỏ đi con CR100 và con Opto quang, và tiếp đó là mình bỏ con 105. Đó, tức là trên một cái bo các bạn không nhất thiết là phải ráp đủ linh kiện, các bạn phải hiểu cái linh kiện nó có chức năng gì và nó làm gì thì các bạn hãng ráp nó vào. Còn nếu như các bạn chưa hiểu thì tốt nhất mình khuyên một câu, các bạn đừng bao giờ mua linh kiện phải tự ráp, tự bỏ tiền. Các bạn phải học cả, phải học hỏi nhiều vào, các bạn xem, và những cái này sẽ không ai chỉ cho các bạn cả. Đó, cái thứ hai để mà phân biệt đây, giả dụ như kiểu là như mình nói đấy, thì các bạn phải hiểu những cái đấy nó auto mặn nợ ngọt, thì làm sao mà các lúc đầu mình nói là auto mặn nợ ngọt là tại sao người ta làm mà người ta đánh được auto, còn mình làm thì lại không thể đánh được. Bởi vì sao? Nó có một cái nó rất đơn giản ở cái chỗ này. Đấy, mà chắc chắn gần như không ai bảo các bạn thường nghĩ nó không biết nó làm cái gì. Thì ở trên các bảng mạch điện tử hay là tivi hay là ấy, thì hoặc là những cái gì mà nó có so sánh ấy, thì nó cũng thường hay có cái này, mình có thể gọi tạm thời nó là cuộn cảm hoặc là trở sun để so sánh. Nếu như ở đây mà không, các bạn không dùng con trở sun hay là ấy, thì các bạn có thể cuộn dùng dây đồng 1 ni cho mình. 1 ni không được to quá, bởi vì to quá nó không so sánh được dòng điện thì nó cũng sẽ không auto. Các bạn dùng 1 ni cho mình, các bạn cuốn cho mình 6 đến 7 vòng để nó có thể so sánh được cái dòng điện, thì nó mới chuyển được auto. Còn nếu như không có trở hoặc không có cái cuộn để so sánh, đây sẽ không bao giờ thì nó đánh được auto, chuyển auto nhé. Các bạn nhớ nhé, đây này, mình cuốn 1 2 3 4 5 6, đúng 6 không? Đấy, con này của mình là mình cuốn để mình
đánh auto auto mặn đậm ngọt. Đấy. Thì để cuốn cái này thì làm sao các bạn có thể dùng cái đầu tô vít các bạn cuốn đấy, hoặc là dùng cái gì đó. Thứ hai là trên một cái bo mạch thì các bạn nhớ cho mình đấy, cái này thì mình cũng phải nhắc đi nhắc lại cho các bạn rồi, là chân linh kiện các bạn hàn thì hàn làm sao. Ở đây mình sẽ lật ngược lại cho các bạn xem đó, có một cái số chỗ giả dụ như kiểu là nó kéo tải đấy, mà các bạn không hàn chắc cho nó, mối hàn to thì chắc chắn cái kích của bạn cũng sẽ không chạy. Hoặc là các bạn hàn nhưng mà lại hàn mỏng manh thì khi nó chạy công suất nó lên lớn mà nó thừa tải, hoặc là nó như mình gọi nôm na là nó bị quá tải ấy, thì nó sẽ đánh bung hết cái mạch của các bạn ra. Và cái đấy chắc chắn là hên thì là không bị gì, chứ còn không hên là linh kiện cũng sẽ chết đó. Thì để làm sao mà khắc phục được cái điều đó, chắc chắn sẽ không ai dạy bạn, mình cũng nói rồi, kể thằng bán kích nó cũng không bảo. Thì các bạn phải làm cho mình một cái dây đồng ít nhất là phải từ 1 ni 6 hoặc là 1 ni 3, một ni thì các bạn chập đôi lại, các bạn xoắn đôi lại cho mình. Các bạn hàn như mình hàn đây, vòng quanh cái chân sò, vòng quanh chân của con phép đấy. Và ở những cái điểm tiếp xúc của tụ rất lớn đây phải dùng dây đồng để hàn nhé, các bạn hàn chắc chắn cho mình đó. Và đây nữa, ở cái hàng lái IGBT, những con i3 IGBT đấy, các bạn phải hàn chắc chắn, mà các bạn làm càng chắc chắn bao nhiêu thì cái kích của bạn nó càng bền càng đẹp bấy nhiêu. Và ở đây là con gì các bạn đã biết chưa, đây nó gọi là 6 con chập vợt, nhưng của mình đây nó là 7 con đấy, MOSFET chống chập vợt đó. Thì các bạn cái con này thì các bạn cũng không quan tâm lắm, bởi vì là mình cũng không cần nói nhiều vì ít ai để ý. Và thứ hai nữa là các bạn để ý các cái mối để mà nó giao tiếp câu nhau khi các bạn làm. Có những bạn mà làm xong rồi nhá, và bấm kích kêu chạy bình thường ok, nhưng mà lại không thấy điện ra đầu vợt đây, không thấy điện ra đây các bạn lý do tại sao? Tại vì các bạn đấu ở chỗ này này, nó đã sai rồi, xong rồi các bạn đấu lại không câu đường tụ nữa thì nó sẽ không bao giờ nó ra được vợt đó. Cái đấy là cái rất cơ bản và nó là cái đương nhiên. Các bạn hỏi còn lâu với thế nào nó bảo cho các bạn, nó cứ bảo cái chuyển hướng nọ chuyển hướng kia đấy, nó cứ ập vậy, xong bắt đầu các bạn cứ làm ắng ngắt cũng làm theo nó, ra vẻ ra đây là nó chỉ bảo rõ ràng lắm, xong bắt đầu làm theo cái đột một phát thôi, xong cháy linh kiện. Anh ơi bán em cái linh kiện khác lại có tiền rồi mình lại mất tiền đấy. Mà nếu như mà để nó thằng nào nó tốt thì nó chỉ bảo cho thì cũng khó, nói thật là cái nghề kiếm cơm của nó, nếu như mà mình mà cũng còn làm nhiều thì mình chắc là mình cũng không ấy đâu, nhưng mà cái này nó chỉ là nghề tay trái thôi, cho nên mình chỉ bảo, chứ thực ra là mình cũng chả bảo, chứ đừng có nói là người khác. Còn đây là thực tế mình đã bảo để trong một cái con kích mình vừa làm nhé, xong hoàn chỉnh cho. Thứ hai anh em nhé, hàn những cái mối nối này này, anh em tránh làm sao đừng để nó chập vào nhau nhé, chập vào nhau là những cái mối nối nhỏ này phải dùng những cái mỏ hàn cực nhỏ anh em làm đấy. Và tiếp đó là đến cái lỗi là bấm mà nó có điện ra vợt nhưng mà tiếng kêu nó không, nó không có, thì anh em bắt đầu ở đâu, anh em phải kiểm tra con IGBT này cho mình. Anh em con IGBT này trong một cái máy nó có thể nó có đến 4 5 6 3 2 1 con, ok nó vẫn chạy. Kể cả một cái máy mà 6 con IGBT anh em gỡ hết ra 5 một con được, nó vẫn chạy bình thường nhá. Nếu như mà anh em không biết cách đo thì cách duy nhất mà giả dụ đây là 3 con mà anh em nghi vấn nó chết, anh em tháo hết ra, anh em cắm một con rồi cho mình, anh em thử chạy ok rồi anh em cắm từng con một vào đó. Đấy là cái cách mà nó dễ nhất cho anh em làm. Thứ hai nữa là ở trên cái bo đây này,
nó có rất nhiều rắc anh em thấy đấy. Nhưng mà đừng bao giờ cắm đủ full rắc trên nó nhá, bởi vì nó là bo đa năng, anh em hiểu chưa? Nếu như mà anh em cắm đủ lên cho nó, chắc chắn một điều này, kích anh em sẽ tèo hoặc là nọ kia ngay. Đó, thì có những cái chỗ mà 500k hay là 50k anh em có thể bỏ qua, chỉ cần cắm lên 3 cái thôi. Đây mình chỉ cần cắm 2 cái, còn một cái là để dành cho mặt đồng bằng, nhưng mà mình không không sử dụng nên mình sẽ không cắm. Còn ở đây là gần như bỏ này. Đó, và ở đây có con kéo câu mạch, nó đề ở đây là chở 0,1R, nhưng mà anh em đừng bao giờ, không cần phải tìm làm cái gì, anh em cứ làm cho mình một sợi dây đồng như thế này. Đó, anh em câu sang còn một bên anh em bỏ, chứ đừng có cắm hết. Còn ở đây này, giả dụ nó đề F cộng trừ R đấy, hoặc là ở đây là có những cái con tụ là 1 UF này, anh em không cần cắm nhé. Đó, và ở đây nữa này, có điểm là 220k của trở này, anh em cũng không cắm, bởi vì đây làm sao anh em không cắm, nó là bo đa năng. Nếu như anh em cắm vào là cái kích của anh em nó sẽ sai số không chạy luôn, hoặc là nó bị nọ kia. Trên cái mạch in của người ta ấy, mình sẽ nói cho anh em thế này, ở bên trên cái máy tính khi người ta đặt mạch in và mình đặt cũng nó cũng thế thôi, thì nó sẽ có một cái bản vẽ bo mạch ở trên đấy, nó là vẽ đa năng. Đó, sau đó là nó sẽ, khi đặt là nó sẽ in ra một loạt, nó chỉ thay tên thôi, thay tên đổi họ nó khác nhau thôi, chứ còn anh em cứ nhớ là cái quy cách hoạt động của một con kích nó như thế nào, thì dù ông có đổi bo hay làm sao thì ông cũng phải đấu đúng linh kiện cho nó và đấu đúng cái đường đi cho nó, chứ không thể đấu ngược được. Cho nên là dù cái bo nó có in kiểu gì thì mình cũng phải theo đúng cái chân linh kiện, âm theo âm mà dương theo dương. Đó, con nào ngược thì đấu ngược, còn con nào xuôi thì phải đấu xuôi. Đó, còn tiếp đó mình sẽ hướng dẫn đến anh em là cái cách chỉnh cái kích làm sao. Thì chỉnh cái dòng IGBT này này, trước tiên anh em lắp xong anh em chỉnh thì không cần biết là cái nó có kêu hay là đèn nó có sáng không, bởi vì là lúc đấy là nó chưa sáng chưa kêu đâu. Nhưng mà anh em nhớ hai cái này anh em phải đặt ra đây, sau đó anh em kẹp bình vào. Thì anh em chỉnh thì bắt đầu từ cái VR, đây mình sẽ quay cho anh em nhìn cái VR nhé. Đây, con VR thứ hai này, anh em bắt đầu anh em bấm cò thì anh em chỉnh vặn làm sao cho mình mà cái tiếng còi của nó mất đi. Đó, sau đó anh em hãng chỉnh thì chỉnh bắt đầu đến con này, nó là VR cao áp. Ở đây